Bạn có tin không? Ở Hàng Châu có một tuyến xe buýt mang số hiệu là Một Đời Một Kiếp. Nghe lạ không? Nhưng mà nó có thật đó. Và chính nó đã đưa mèo đi trên một hành trình khám phá Hàng Châu đầy cảm xúc. Từ con đường ven hồ tĩnh lặng, mèo theo chuyến xe ấy dạo quanh Tây Hồ, viên ngọc xanh của thành phố. Bốn mùa đều có các vẻ đẹp khác nhau, bao quanh bởi những dãy núi xanh mờ như trong tranh. Thành phố nên thơ dẫn chân mèo tìm vào một quán nhỏ, một tô mì bò nóng hổi giữa trời lạnh buốt, nước dùng đậm đà, cay nhẹ thơm nức mũi. Trời ơi, ấm lòng dã man luôn đó cả nhà ơi. Cứ thế Hàng Châu dần hiện ra, vừa hiện đại vừa cổ kính, vừa yên bình mà cũng rất sống động. Hàng Châu không chỉ là thành phố mà còn là kỷ niệm đẹp, khiến bạn phải tin rằng đôi khi chỉ vì một chuyến xe thôi cũng đủ khiến bạn phải lưu luyến thành phố này. Sáng nay mèo đi chợ, mua được một bịch dâu và một bịch kem Sumo. Dâu là 25.000, 25 tệ một ký nha mọi người. Trời nắng đẹp quá, tức á. Trên đường tung tăng dạo phố đến tiệm ăn, mèo phải dừng lại nơi đây một chút. Buổi sáng, xe lạnh ở Hàng Châu, không khí còn có một lớp sương mờ mờ. Hai bên là hàng cây trụi lá nhìn chill hết sức luôn. Không khí thì mát lạnh, đường phố sạch bông. Có một em xe buýt chậm chậm tới nè. Trời ơi, nhìn có khác gì phim Hàn Quốc đâu. Khung cảnh mở đầu buổi sáng cả nhà có thấy thích không chứ mèo là ưng cái bụng đó nha. Mọi người ơi, trưa nay mèo dắt mọi người đi ăn mì bò nha. Mèo được chị Lễ Tân khách sạn chỉ cho là tiệm mì này là ngon nhất ở Hàng Châu á. Đi vào với mèo thôi. Ngoài trời lạnh lắm, bước vào quán không gian ấm cúng hẳn luôn. Đây là menu nha cả nhà. Chỉ bán một món duy nhất thôi. Topping trên bàn, mọi người muốn ăn gì mọi người chỉ đi, nè mua cho nha. Đầu tiên họ cho rau trước, bỏ vô nồi luôn. Phía dưới có mì rồi nha cả nhà. Cho gân nè, lá sắc nè, bỏ lên giá trụng. Một phần thịt bò đỏ tươi. Mấy phần topping kia mèo nghĩ là họ làm chín rồi đó, chỉ cần trụng lại thôi. Cả nhà thấy tiệm sạch sẽ không? Tạp dề khăn trùm đầu đầy đủ. Đi hàng ăn uống mà thấy vậy là mèo yên tâm hơn mấy phần luôn á. Cho thêm một chiếc bánh gạo nè. Một phần xương bò khổng lồ nè. Một vài em nấm nè. Sau cùng là nước lèo. Xong, ra bàn ăn thôi. Khu vực này để đồ nêm nếm và ăn kèm. Có dầu ớt, ớt khô, ớt sa tế, rau và đồ chua, hành ngọt và một gia vị bí mật. Mọi người ơi, mì bò của mèo này mọi người. Siêu to luôn. Wow, ấm quá. Cái này là gia vị ăn kèm nè mọi người. Mọi người có biết cái này là cái gì không? Tự nhiên ăn mà coi người ta có đưa cho một cái khúc này nữa nhìn mắc cười ghê. Trời ơi, nó siêu thơm luôn á mọi người. Mùi lạ lắm, không biết tại sao. Thơm mùi mà không biết phải diễn tả sao, nhưng mà nghe nó có như mùi tinh dầu của sả đồ vậy á. Anh chủ quán nói với mình đó là lấy cái dao và mình sẽ cạo lên tô khoảng 3 lần là được. Và mình sẽ thử nha. Mèo tìm hiểu thì nó là rễ mọc hương đó cả nhà. Một trong các thành phần quan trọng để tạo mùi thơm sâu cho nước dùng bò.
mình nạo nó nhiều hay ít thì cái hương vị nó sẽ tăng nhiều hơn á mọi người. Sẽ nhiều hay ít tùy vào cái độ mình nạo á mọi người. Lá ngò gai và ớt khô và hành và cải chua. Mèo sẽ bỏ mấy cái hành với lá ngò gai trước mọi người. Tính ra một tô mì này rất là nhiều gia vị luôn. Mèo gọi tô này với giá là 150 mèo gọi tô này với giá là 50 tệ, khoảng hơn 150.000 tiền Việt. Nó có xương bò nữa nhưng mà mèo thấy nhìn nó không được hấp dẫn lắm nên mèo không gọi. Mèo chỉ gọi nấm, thịt bò hầm nè, nấm nè mọi người. Nhìn nấm lúc mà bưng ra chưa bỏ gia vị vào á thì cái mùi nấm này nó thơm lắm. Và thịt bò tái nữa đây, và một ít rau và có cả thanh long lá sắc nữa nhưng mà chắc nó nằm phía dưới rồi. Và ăn kèm với lại bún đó mọi người. Mì bò nhưng mà sao cái sợi này nhìn giống bún ghê. Để mèo ăn thử coi nó như thế nào nha. Nhìn cái muỗng nè mọi người. Trời ơi, trời ở ngoài trời lạnh lắm. Vô bưng tô mì này nó đã. Không hề cay một xíu nào. Chắc phải nêm thêm một ít ớt đó mọi người ơi. Nhưng mà cái nước dùng của nó rất là ngọt và thanh nha. Kiểu ngọt thanh đó chứ không phải là ngọt từ đường nha mọi người. Nước dùng cũng rất là ngon và mèo nghĩ là cái hương vị nó gần như là bún bò rồi đó. Trời ơi, cái nấm nó giòn mà nó ngọt. Lạ ghê. Mọi người ơi, cái sợi này là sợi bún á, chứ không phải là sợi mì đâu. Ăn kèm với cái cải chua cũng mắc cười ghê. Nhưng mà cải chua làm ngon lắm mọi người. Mèo đã hình dung ra được cái hương vị của nó rồi. Cái này á, mèo thấy nó cũng rất là giống bún bò ở Việt Nam á, nhưng mà nó kiểu là không có mắm ruốc á mọi người. Nhưng mà cái nước dùng nó ngọt, kiểu ngọt thanh từ nước hầm xương. Không hề cay nha mọi người. Thịt bò rất là mềm luôn mọi người ơi. Ngon quá à. Mèo thấy ăn cái tô này nhưng mà nhìn nó kiểu như là cũng rất là thanh đạm á, không có bị nhiều dầu mỡ đâu. Cái tô này nó khá là chất lượng đó mọi người. Tương xứng với giá tiền. Rất là tương xứng với cái giá tiền mình bỏ ra. Với cái chất lượng đồ ăn như vậy, với lại giá tiền như vậy thì mèo sẽ chấm là 9/10 nha mọi người. Nhưng mà nếu mà tô mì này khoảng 100.000 thì mèo sẽ chấm 10/10. Mèo có để địa chỉ ở phía dưới video á. Nếu mà mọi người có đến Hàng Châu thì có thể tham khảo thêm một tiệm đồ ăn như vậy nha. Ăn no rồi, giờ cả nhà theo mèo ra Hồ Tây nha. Quán cũng gần Hồ Tây thôi, đi bộ một xíu là tới. Bắt gặp một em poodle được chủ cưng ghê chưa? Trời lạnh quá mà, mặc quần phao, áo lông đồ mà phong cách bà nội nha. Đã màu tím mà còn bông bông hoa hoa giống áo lạnh của bà nội mình hay mặc ghê. Đường phố Hàng Châu khá là sạch sẽ mà cũng vắng người nha. Bắt gặp một hàng hoa đào nên mèo phải tranh thủ làm bài tắm. Hi.
Mọi người ơi, mèo đã đến Hồ Tây rồi nè mọi người. Trời nắng lên luôn rồi. Thích quá à. Cứ sợ mưa. Sáng nay là thời tiết không thể nói trước được luôn. Đi thôi. Tây Hồ, trái tim của thành phố Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc. Nếu nhìn trên bản đồ, Tây Hồ nằm ở phía tây, trung tâm Hàng Châu, được bao quanh bởi núi non và rừng cây xanh mướt. Hồ rộng gần 6,4 km vuông với hơn 90 điểm tham quan lớn nhỏ. Đi một vòng là kiểu gì cũng lạc vào cõi thơ nha cả nhà. Mọi người ơi, đây là Hồ Tây của Hàng Châu á mọi người. Quanh hồ có rất là nhiều cây. Rồi cây này giống cây liễu ha, nhưng mà đẹp lắm. Mình thấy nhìn rất là thơ luôn á, nhìn rất là kiểu lãng mạn á. Nhưng mà đã vậy hồ rất là mát nha mọi người. Mát luôn, cầm cập luôn, mát lạnh luôn. Hai tay của mèo nó đỏ luôn. Tây Hồ có lịch sử cực kỳ lâu đời. Nghe nói hình dáng hồ ngày nay được hình thành cách đây hơn 2.000 năm lận. Hồi thời nhà Tống, Hàng Châu từng là kinh đô, nên nơi đây được chăm chút kỹ lắm. Nào là đắp đê Bạch Cư Dị, dựng cầu Đoạn Kiều, xây chùa Lôi Phong. Từng tấc nước, từng hàng cây quanh hồ đều gắn với một câu chuyện cổ hay một bài thơ nổi tiếng đó cả nhà. Nếu đến Tây Hồ vào mùa hè, cả nhà sẽ biết được thế này là hồ sen thực thụ, bạt ngàn những bông hoa sen mọc quanh hồ, nơi đâu cũng là hoa sen. Người dân nơi đây còn thu hoạch để làm trà sen Hồ Tây nữa đó cả nhà. Mọi người ơi, nhìn mấy cô chú này mọi người. Chắc là trời lạnh nên là phải hoạt động chân tay cho nó bớt lạnh đó mọi người. Các cô chú đang nhảy tango trên nền nhạc Trung Quốc, trên nền nhạc Trung Hoa mới đúng. Bên này thì trẻ trung hơn nha, nhảy múa livestream lên TikTok luôn. Bên một khu khác thì vẫn có hình thức ca múa nhạc tập thể, văn hóa phổ biến của người Trung Quốc luôn đó cả nhà. Mọi người ơi, khi mà mọi người đến Hồ Tây á, thì nhất định mọi người phải đi xe buýt 1314 để đi vòng quanh một vòng hồ nha. Nghe bảo là đẹp lắm nên là mèo cũng đang đi để cho biết nó như thế nào. Và lên xe buýt thì mọi người phải quét Alipay á, là nó trừ hẳn qua ví cho mình luôn. Mèo đang trên xe bus này mọi người, đã lên được rồi. Chuyến xe buýt 1314 là linh hồn của hệ thống bus Hàng Châu luôn. 1314 là tuyến xe có cảnh đẹp và chill nhất, sẽ đưa cả nhà đi dạo một vòng quanh hồ, đi qua hết các điểm tham quan như Đê Tô, Tam Đàn, Ấn Nguyệt với giá 8 tệ thôi, khoảng 25.000 nè.
nên lúc nào cũng full ghế. Cả nhà nên xếp hàng sớm để chọn được vị trí đẹp ngắm hồ nha. Một ba một bốn trong tiếng Trung đọc là Yisan Jisua, nhưng khi đọc lên thì lại đồng nghĩa với một đời một kiếp. Cả nhà thấy lãng mạn kiểu Hàng Châu chưa? Điều thú vị là 1314 không chỉ là xe buýt du lịch mà còn là biểu tượng của tình yêu bền lâu. Nhiều cặp đôi ở Hàng Châu chọn đi tuyến này cùng nhau để check-in một vòng Tây Hồ, nắm tay nhau một đời một kiếp. Nên cặp đôi nào đến Hàng Châu nhất định phải đi chọn một chuyến 1314 nha. Còn ai độc thân thì cũng phải đi luôn, biết đâu lại tìm được một nửa còn lại trên xe nè. Xe buýt 1314 không chỉ là phương tiện mà là một hành trình cảm xúc, đưa cả nhà đi qua những khoảnh khắc lãng mạn và yên bình nhất của Hàng Châu. Đi một lần là nhớ mãi luôn luôn á. Riêng Mèo thì Mèo thấy Hồ Tây sẽ đẹp và lãng mạn nhất vào mùa thu nha. Hàng Châu không cố gắng gây ấn tượng bằng sự ồn ào hay phô trương. Thành phố này mê hoặc bằng cảm giác thoải mái trong lòng, được thả lỏng, được sống tận hưởng với từng khoảnh khắc, mỗi tách lông tĩnh, mỗi chiếc thuyền lướt nhẹ trên mặt hồ, mỗi con ngõ nhỏ cũ kỹ đều như nhắc mình nhớ lại những điều giản đơn nhưng quan trọng mà đôi khi trong cuộc sống gấp gáp ta dễ dàng quên đi. Nếu cả nhà đang tìm một nơi để tạm dừng, để sắp xếp lại tâm tư, để cảm nhận vẻ đẹp của sự yên bình và chiều sâu văn hóa, thì Hàng Châu chính là điểm đến lý tưởng nhất nha. Mọi người ơi, tối nay Mèo dẫn mọi người đi ăn lẩu nha. Tiệm lẩu này thì nằm ở trong một cái mall á. Đây là tên của tiệm lẩu này mọi người. Mèo không biết đọc. Thôi bây giờ mình vào bàn nha, để Mèo ăn xem sao rồi Mèo review cho mọi người nha. Lẩu y ương của Mèo ra đây rồi. Hôm nay Mèo gọi 2 phần bò, 1 phần tôm. Mọi người thôi Mèo không có bưng lên tại vì nó cũng khá là nặng. Nhiều tôm không mọi người? Nhiều. Tại có một nhân vật đặc biệt, đó là cái giỏ nóng này. Người Hàn. Rồi, ok. Kiểu đi ăn mà thấy điệu điệu sao á. Mèo thấy là không gian của cái tiệm lẩu này á nhìn nó khá là sang trọng luôn á, và giá nó cũng tương đối cao, nhỉnh nhỉnh hơn một xíu mọi người, nhưng mà nhìn đồ ăn thì chất lượng. Đều có gọi lẩu này là lẩu cà chua á mọi người, còn bên này là lẩu thảo nguyên gì đó. Mèo nghĩ là nước dùng bên này nó sẽ thanh đạm hơn. Lẩu cà chua này ngon lắm mọi người, vị nó rất là đậm đà, kiểu giống như là bún cà chua của mẹ mình nấu, nhưng mà cái vị nước cà chua nó đậm đặc hơn á mọi người. Bên này thì hình như là nước hầm xương bò với lại rau táo đỏ và kỷ tử á mọi người. Ăn cũng rất là vừa miệng, nó
Hôm nay mèo không có gọi cái gì mà có nhiều ớt. Nước lẩu cà chua này á cũng có một ít dầu nhưng mà cũng dễ ăn lắm, không có bị quá nhiều dầu mỡ đâu, một xíu thôi à. Mèo sẽ bỏ một ít nấm vào trước cho mọi người. Hình như đây là cái nấm hồi trưa mà mèo đã ăn với lại mì bò này. Em bên đây, còn cái này là mèo không biết. Ở dưới cũng có thêm rau á. Cái này hình như là tôi phải nấm này lạ quá nhỉ mọi người. Lần đầu tiên thấy. Hôm nay mày có gọi một phần bò là lá basil hay sao với mọi người, ướp lá basil, và một phần bò giống như là hạt mắc khén, hạt dổi ở bên mình đó, và nó có ớt nha. Cái bò này nhìn nó sẽ chắc mình nghĩ là hấp dẫn hơn. Đếm khoảng 10 giây là ăn được nha. Sao cái nồi này gió nó cứ tạt quá. Nhìn ngon không mọi người ơi. Đây là chén nước chấm của mèo nè mọi người. Nước chấm để quá. Mọi người ơi, mèo ăn nha. Rồi. Bò ở đây nó kiểu mà nó mềm mà muốn giòn, mềm mà kiểu mà tan trong miệng luôn á mọi người. Nước chấm thì kiểu béo béo vừa ăn. Bò này thì đếm 15 giây là sẽ ăn được nha mọi người. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mèo đếm nhanh quá nên là mèo đếm thành 20 giây cho chắc. Đây nè mọi người. Cái nấm này nó trơn, nó gấp không được. Nấm này mèo không biết tên nữa. Chắc hầu như 3 loại nấm mèo không biết, 4 loại nấm không biết tên. Nhìn nó vàng vàng giống như là mỡ gà vậy, nên là mèo gọi là nấm mỡ gà nha. Mọi người ơi, cái nấm mỡ gà này ăn nó buồn cười lắm. Ăn vào nó kiểu vừa mềm mà vừa béo. Nó cũng kiểu như là tan trong miệng mình luôn á. Rất là lạ. Cái tôm phỉ thúy này ăn siêu ngon luôn mọi người. Với lại mèo này thấy là với cái chất lượng đồ ăn như vậy á, nhìn kiểu là nó sẽ nhỉnh hơn hai di lao á mọi người. Kiểu nó thanh đạm hơn và nước lẩu cũng dễ ăn hơn. Nó chỉ cũng có vài loại nước lẩu cay á, nhưng mà mèo không gọi.
Em nghĩ ăn mấy cái nước lẩu này tại vì mấy nay cũng ăn cay nhiều rồi. Nếu mà đi Trung Quốc, Mèo thích nhất là chắc là ăn mì quá à. Tại sợi mì ở đâu người ta làm cũng thấy ngon hết. Kiểu như là người ta làm tươi trong ngày luôn á mọi người. Nguyên cái bàn này Mèo gọi là khoảng 1 triệu á mọi người. Nhưng mà ăn thấy cũng khá là kiểu như là cũng kiểu no no rồi á, nhưng mà vẫn chưa hết nữa. Nói chung là Mèo thấy ưng bụng nha. Tại vì chất lượng đồ ăn nhìn rất là ngon mắt đó mọi người. Nhìn đồ ăn thì kiểu là rất là tương xứng với cái giá tiền đó mình bỏ ra, nên là Mèo chấm quán 9/10 nha mọi người. Nó mắc ở cái là cái nước lẩu á mọi người, chứ Mèo thấy bò và mấy cái đồ gọi kèm thì cũng tương đối. Nhân viên thấy Mèo ăn lẩu xong lật đật mang trà long tỉnh ra để Mèo chén miệng nè cả nhà. Thơm và thanh nha, không sợ mất ngủ đâu. Tối nay trời mưa dữ lắm nên là ăn xong Mèo cũng về lại khách sạn nghỉ ngơi thôi. Ngày mai cả nhà ơi, Mèo sẽ rời Hàng Châu để lên đường đến Thượng Hải, thành phố không bao giờ ngủ của Trung Quốc. Nghe thôi là thấy háo hức rồi đúng không? Một ngày thôi nhưng mà đảm bảo đầy ắp những trải nghiệm xịn sò, kiểu vừa sang chảnh vừa nhộn nhịp, vừa đậm chất điện ảnh luôn á. Mèo sẽ bật mí cho cả nhà biết một ngày ở Thượng Hải có thể đi đâu, chơi gì, ăn gì với chi phí như thế nào luôn nè. Nhớ đón xem nha cả nhà. Nếu mà mọi người muốn tham khảo cái lịch trình của Mèo, đi những đâu ở Trung Quốc nè, rồi ăn uống gì ha, ăn uống như thế nào, thì Mèo có sẵn một cái travel plan á. Thì nếu mà mọi người muốn tham khảo thì mọi người cứ bình luận cái địa chỉ email của mọi người ở bên dưới, Mèo sẽ gửi cho mọi người để mọi người tham khảo ha. Thôi bây giờ Mèo xin kết thúc video hôm nay tại đây nha. Hy vọng mọi người sẽ chờ đón tập tiếp theo của Mèo. Nếu mà mọi người yêu thích video của Mèo thì hãy cho Mèo một like và một subscribe nha. Tạm biệt mọi người. Chi phí ngày hôm nay cho 2 người: mì bò 49 tệ, taxi 39 tệ, xe bus 16 tệ, trái cây 37 tệ, matcha Long Tỉnh 27 tệ, lẩu Uyên Ương 274 tệ, khách sạn 170 tệ, tổng cộng 612 tệ, khoảng 2.150.000 nha cả nhà. Cả nhà thấy mắc hay rẻ nè, comment bên dưới cho Mèo biết nha. Bye cả nhà.